Nuôi mèo lâu năm rồi nên tôi hiểu rõ, nếu mèo chỉ ăn mỗi hạt mà không được hỗ trợ đào thải lông đúng cách thì rất dễ sinh ra rắc rối. Mèo ngày nào cũng liếm lông để tự làm sạch và lượng lông dụng vào bụng không hề ít. Nhà tôi đang dùng gói đồ tươi của Hana Hua cho mèo, trong đó có bộ 3 thành phần hỗ trợ đào thải lông khá ổn, giúp mèo bài tiết lông một cách tự nhiên thay vì bị khó chịu trong người. Sản phẩm còn có kiểm định rõ ràng và sau khoảng 1 tháng dùng là thấy mèo đi ngoài lông tốt hơn hẳn. Thành phần có tới 70% là thịt nên mùi vị rất hấp dẫn, mỗi lần tôi mở nắp là mèo chạy đến ngay. Ngoài ra còn bổ sung thêm sữa non và vitamin, dùng lâu dài cũng tốt cho sức khỏe của mèo. Kết cấu mềm như dạng thanh ăn vặt nên vừa bổ sung dinh dưỡng, vừa hỗ trợ xử lý vấn đề lông.